사랑이란 그 말은 못해도 먼 곳에서 이렇게 바라만 보아도 모든 걸 줄 수 있어서 사랑할 수 있어서. Chú dậy lại khóc chưa? 너니? Ở đây nằm ngoài kịch bản. Cho nên con nó nhìn nó cười cho. Cho nên chỗ này chú dậy hơi xúc động. Quay tiếp không? Đỡ. A few moments later. Xin chào, Mình là Vân Anh. mình là Trung Thành. Sau đây là câu chuyện tình yêu của chúng mình. Các bạn quen nhau như thế nào và vào khoảng thời gian nào? Chính xác thì vào ngày 17 tháng 5 năm 2018 tại Hội nghị Khoa học Công nghệ và Tuổi trẻ các trường đại học y dược toàn quốc lần thứ 19 tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì chúng mình là 2 sinh viên trong khoảng 10 sinh viên là đại diện cho trường đại học Y Hà Nội tham dự. Và trước đó thì ở trường hai anh em đều là sinh viên nhưng mà chưa bao giờ gặp nhau. Một Y3 với một Y6. Thế nhưng mà để phải đến khi mà gặp nhau ở thành phố Hồ Chí Minh thì đấy là lần đầu tiên. Thời gian yêu nhau đã có giai đoạn nào các bạn đã phải yêu xa chưa? Và ai là người hay gọi điện trước? Trong khoảng thời gian bắt đầu từ khi chúng mình quen nhau từ 2018 thì có 3 lần, ít nhất là 3 lần là chúng mình ở hai cái khoảng cách địa lý rất là xa. Thì cả 3 lần đó thì đều là mình đi Pháp. Đó là 3 cái dấu mốc mà xa nhất nửa vòng trái đất của chúng mình. Mỗi lần là mình và Vân Anh đều muốn gọi điện cho nhau thì dù là cái khoảng cách thời gian nó khác nhau nhưng mà cái thời điểm mà chúng mình muốn gọi cho nhau thì gần như đó là cùng một lúc. Với mình thì có một cái khái niệm rất là đặc biệt trong vật lý, đó là vướng víu lượng tử, hay là người ta còn gọi là rối lượng tử đấy. Thì là hai cái hạt nhân mà đã có cái mối liên kết thì dù có khoảng cách xa đến bao nhiêu thì vẫn có những cái mối vô hình. Đó là khi mà người này cảm thấy kiểu bị buồn hay là bị có một cái gì đấy hơi gợi gợi suy nghĩ từ người kia thì người kia ở xa, dù xa đến mấy thì vẫn có thể cảm nhận được, đúng không? Chú dậy lại khóc chưa? You will always be inside my heart. I hope that I have a place in your heart. Đố anh biết có một cái điểm chung thì của mình giống trong tất cả mọi chuyện. Điểm chung thì là lúc nào cũng vội vàng, Lúc nào phải sát nút mới làm. Có nghĩa là thường thì mọi người sẽ cũng không thích trễ hẹn, hoặc là mọi người cũng muốn là mọi thứ được sắp xếp chỉnh chu và đúng giờ. Thế nhưng mà khi mà bọn mình có cái cơ hội mà được đi, có là cái quãng thời gian mà bọn mình đi du lịch cùng nhau này, bọn mình trải qua được với nhau, bọn mình hiểu nhau hơn ấy, thì bọn mình thấy được rằng là những cái khoảnh khắc đấy thì nó lại rất là đáng yêu. Vì từ những cái câu chuyện đấy thì nó làm giúp cho chúng mình hiểu nhau hơn, rồi nó tạo nên những cái kỷ niệm mà sau này mà nhắc lại thì bọn mình cũng không thể quên được.
You were always gonna be my love. 이두가 다리가 너마다 going 이루어지는 I remember to love you told me how you were always gonna be the one. 마다 가라지는 너의 손도 yeah. Now and forever. Ra thì mỗi nơi đều có một cái kỷ niệm đáng nhớ, nhưng mà một cái dấu mốc mà mình nghĩ là không thể nào quên được đó là cái ngày 17 tháng 6 năm 2023. Đấy là ngày mình đã cầu hôn vợ mình tại Merlion, Singapore, với sự chứng kiến của mẹ vợ qua FaceTime. Ra cái khoảnh khắc đấy thì mình cảm thấy hạnh phúc, nhưng mà mình lại cảm thấy hạnh phúc hơn nữa khi mà cái khoảnh khắc đấy thì được chứng kiến bởi mẹ của mình. Tại vì mẹ thì tại mình cảm thấy cái hạnh phúc giây phút đấy của mình nó có ý nghĩa hơn rất nhiều, bởi vì là nó không phải là bởi vì là mình được anh cầu hôn ở một nơi đông người, mà quan trọng là cái giây phút đấy thì được chứng kiến bởi mẹ của mình. Tại vì mẹ của mình ở với mẹ từ nhỏ, và mẹ là người mà yêu thương mình nhất ấy, và luôn dành cái sự quan tâm dành cho mình. Nên là cái giây phút đấy thì có lẽ là một trong những cái khoảnh khắc mà đáng nhớ nhất và cũng là sâu sắc nhất đối với mình. Chúng mình đã cùng nhau vượt qua nhiều thử thách, nhiều khó khăn và nhiều cái xa cách về địa lý. Thế nhưng mà mình tin rằng dù mọi khoảng cách và những cái thử thách nó có lớn đến đâu thì chúng mình sẽ vẫn mãi mãi là dành cho nhau cái tình yêu chân thành nhất và mãi mãi bên nhau, dù là cái khoảng cách nó có xa đến mấy. Mình muốn nói với cả anh là em cảm ơn anh vì đã luôn luôn ở bên cạnh em, luôn luôn lắng nghe và chia sẻ, cũng như là dành cho những sự quan tâm rất là đặc biệt. Và em hy vọng là sau này dù có chuyện gì xảy ra thì mình cũng sẽ luôn luôn nắm tay nhau và đồng hành cùng với nhau như thế này. You were always gonna be my love.